Tại một cơ sở nghiên cứu, bỗng nhiên bùng phát một loại virus đột biến bí ẩn. Người bị nhiễm virus sẽ bị hoại tử toàn thân, cuối cùng chảy máu đen. Đã có 3 người bị nhiễm và 2 người đã tử vong. Để điều tra nguyên nhân hình thành virus, Alana, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh, theo yêu cầu của quân đội, đã cử 4 chuyên gia tinh nhuệ do Alan dẫn đầu tham gia nhiệm vụ này. Alan không hiểu tại sao nhất định phải là mình, trong khi trung tâm còn nhiều chuyên gia khác. Không ngờ trong 3 người nhiễm bệnh, người sống sót lại chính là em trai ruột của anh, Peter. Alan lập tức đồng ý nhận nhiệm vụ này. Ngoài anh, những người tham gia nhiệm vụ còn có Julia, Sarah và Dorian. Trên đường đi, Sarah biết được hóa ra Julia và Alan là vợ chồng đã ly hôn, và nguyên nhân là vì Julia và Peter đã từng có một mối quan hệ không đứng đắn. Nhanh chóng, họ đã đến cơ sở nghiên cứu bằng máy bay. Tiến sĩ Sanada nhiệt tình đón tiếp họ. Sau đó nhân viên tiêm vào tay họ chip để có thể ra vào tự do, và cùng đi thang máy đến phòng thí nghiệm của em trai. Alana vì lo lắng cho em trai nên quyết định cùng Julia vào phòng cách ly kiểm tra tình hình. Phát hiện tình trạng của Peter rất tệ, cơ thể phủ đầy mạch máu đen. Theo lý thuyết thì không thể sống qua đêm nay. Khi nhìn thấy anh trai, tâm trạng của Peter dường như ổn định hơn một chút, nhưng vẫn không nói một lời nào. Và trong lúc lấy máu, anh ta đột nhiên tấn công 2 người. May mắn là 2 người đã hợp lực khống chế được anh ta và tiêm thuốc an thần mới thoát được một kiếp. Ngay sau đó 2 người đi kiểm tra, 2 người nhiễm bệnh đã chết khác. Phát hiện họ đã biến thành bộ xương và chảy máu đen. Căn bệnh kỳ lạ này, Alan và những người khác chưa từng thấy bao giờ. Phải tiến hành nghiên cứu ngay lập tức, tìm xem mầm bệnh là gì. Sau đó, Alan đến phòng của Peter tìm manh mối, phát hiện nhật ký làm việc của Peter. Trong quá trình xem video, anh phát hiện em trai là một cử chỉ mà chỉ 2 anh em họ hiểu, đó là ý định bỏ trốn. Nhưng không ngờ nói đến trốn, Peter thực sự đã trốn mất. Trần nhà của phòng thí nghiệm đã bị đục một lỗ để anh ta chui vào và trốn thoát. Vì sự an toàn của nhân viên phòng thí nghiệm, Sanada quyết định bơm khí độc vào ống dẫn, hy sinh Peter để đổi lấy sự an toàn của những người khác. Nhưng Alan đề xuất mình cũng muốn vào ống dẫn, ít nhất phải mang xác em trai về. Và sau khi vào ống dẫn, anh nhanh chóng nghe thấy tiếng động. Anh đuổi theo nhưng phát hiện không phải em trai mà là một thành viên của đội bảo vệ. Bàn tay có quyền truy cập của người này đã bị cắt đứt, rõ ràng đã bị Peter mang đi. Điều này có nghĩa là tất cả mọi người trong căn cứ đều đang gặp nguy hiểm. Mặt khác, Dalam đến phòng thí nghiệm để tiến hành thí nghiệm trên cơ thể sống, nhưng không ngờ trong một viện nghiên cứu lớn như vậy lại không có khỉ để làm vật thí nghiệm. Không còn cách nào khác, anh ta đành phải dùng chuột bạch để thí nghiệm. Phát hiện ra rằng virus lây nhiễm không lây chuyển qua không khí, nhưng khi trợ lý John đang ở ống thoát nước lấy mẫu, tình cờ phát hiện ra lông khỉ. Rõ ràng nhân viên phòng thí nghiệm đã nói dối. Vì vậy 2 người tìm kiếm khắp phòng thí nghiệm, phát hiện một căn phòng họ không thể vào được. John dùng kiến thức quân đội để mở cửa. Sau khi vào trong, phát hiện nơi này toàn là chuồng nhốt khỉ. Rõ ràng trước đây nơi này phải có hàng trăm con khỉ. Khi họ nghĩ rằng không còn khỉ nào sống sót, một con khỉ đột nhiên xuất hiện, bất ngờ tấn công Dalam. May mắn là John phản ứng kịp thời bắn chết nó, nhưng điều này cũng khiến Dalam phát hiện con khỉ này chính là nguồn bệnh. Đồng thời, Sarah và Julia sau khi nghiên cứu virus, phát hiện kích thước virus này chỉ có 15 nanomet. Trong cơ sở dữ liệu hiện có không có ghi chép về virus này. Vì vậy, Julia lập tức báo tin này cho Alan. Không ngờ rằng John, người vừa phát hiện ra con khỉ mang mầm bệnh, đã lợi dụng lúc mọi người không để ý, mang một thiết bị phát tín hiệu nhỏ ra khỏi căn cứ và phát tín hiệu cho ai đó không rõ. Và trên vùng băng tuyết này, thậm chí có hàng trăm hàng nghìn con khỉ bị đông lạnh. Nhưng John không nói tin này với bất kỳ ai và quay trở lại phòng thí nghiệm. Chân Điền dường như biết hành động vừa rồi của anh ta và còn nói chuyện với anh ta về người thuê. 3 người trong phòng thí nghiệm cùng với Alan phát hiện virus có khả năng đột biến. Lý do Peter vẫn còn sống là vì bị nhiễm virus và xảy ra đột biến gen. Lúc này Peter không có dấu hiệu sắp chết, đang đi lang thang khắp căn cứ và dùng cánh tay đứt để tấn công từng nhà khoa học một. Nhanh chóng có 5 người bị tấn công, nhưng Peter chỉ cưỡng hôn họ mà không gây thương tích cho ai. Rõ ràng Peter muốn lây lan virus trên diện rộng. Do hiện tại số lượng tế bào virus tái sinh đã tăng lên 6, trừ 3 người nhiễm bệnh đã bị bắt. Có 2 người đã trốn thoát khi bị bắt, nên theo tính toán của Alan sẽ có thêm 18 đối tượng nhiễm bệnh. Alan hy vọng có thể thuyết phục họ đầu hàng, nhưng vì sự an toàn của căn cứ, Chân Điền nếu gặp tình huống bất ngờ buộc phải dùng vũ lực. Cũng trong khoảng thời gian này, đang mổ xẻ khỉ, Darling gặp một người nhiễm bệnh. Mặc dù đối phương không tấn công Darling, NHNG miệng liên tục hét lên những từ như chạy trốn, còn nói anh ta là kẻ lừa đảo. Darling định nhân cơ hội trốn thoát, nhưng suýt bị nữ bệnh nhân nhiễm bệnh tấn công. May mắn là cuối cùng cô ta tự ngất xỉu, và một trong những người bị cách ly lúc này đang đau đớn không muốn sống. Sarah không thể chịu được nữa nên đã đi vào trong kho lấy thuốc an thần cho họ, nhưng không ngờ Peter lại xuất hiện ở đây. Nhưng anh ta không tấn công Sarah mà lại nói ra tên của Sanada, rồi lại nhảy vào ống thông gió. Khi biết chuyện này, Alan cho rằng em trai đang cố kiểm soát cảm xúc, giờ phải nhanh chóng tìm ra cậu ấy. Vì vậy, John lại chui vào ống thông gió để tìm kiếm. Alan thì dùng camera để theo dõi. Nhưng không ngờ John bất ngờ bị Peter tấn công, vị trí ngay phía trên Alan. Tuy John không bị nhiễm, nhưng Peter lại trốn thoát. Mặt khác,
Julia đang điều tra. Sau khi xem video nghiên cứu trước đây của Peter, vô tình phát hiện Peter đang lợi dụng bản thân để nghiên cứu điều mới và quyết định dùng chuột bạch để lặp lại thí nghiệm của anh ta. Kết quả thật đáng ngạc nhiên, thế giới A khiến một con chuột hóa đen và chết. Con chuột được tiêm thế giới bờ tuy không sao, nhưng toàn thân phủ đầy mạch máu đen, trở nên cực kỳ hung dữ. Lúc này, ba chuyên gia bị cách ly đã trở nên rất hung hăng, thậm chí còn bắt giữ Sarah để trấn an họ. Alan chủ động bước vào phòng cách ly, dùng lời nói chân thành để xoa dịu cảm xúc của họ. Hai người vừa thoát khỏi nguy hiểm, Julia đã báo cho Alan về phát hiện của mình. Nhận thấy tình hình rất nguy hiểm, anh bảo Julia và Sarah quay lại giám sát người nhiễm bệnh. Đồng thời, một chuyên gia dường như đã phát hiện ra bí mật của căn cứ và muốn rời đi bằng xe trượt tuyết. John phát hiện ra và khuyên can, nhưng không được nên đã dùng dao giết chết người đó. Những sự việc này khiến Alan nhận ra Sanada chắc chắn đang giấu điều gì đó. Anh muốn Sanada nói ra toàn bộ sự thật. Nhưng vì lý do nào đó, Sanada không chịu tiết lộ bất cứ điều gì và tai nạn lại xảy ra một lần nữa. Khi Julia đang tắm, Peter bất ngờ tìm đến cô ấy và cưỡng hôn cô ấy. Khi Alan tìm thấy Julia, cô ấy đã ngất xỉu trên sàn, nhưng cô ấy nghĩ mình bị ảo giác, không nhớ chuyện bị tấn công. Allen lo lắng không muốn để cô ấy ở một mình trong phòng nên đứng canh ngoài cửa. Nhưng đột nhiên nghe thấy trong ống dẫn phát ra âm thanh kỳ lạ. Anh theo tiếng động tìm đến một phòng thí nghiệm và bất ngờ gặp Peter ở đó. Sau khi nói hai từ cứu tôi, anh ta liền ngất đi. Lúc này trong căn cứ, nhiều nhà khoa học có khả năng bị nhiễm đều đã bị cách ly, nhưng vẫn còn 3 người đang bỏ trốn. Điều này khiến mọi người trở nên căng thẳng và sợ hãi. Ngay lúc đó, Alan đưa Peter đang bất tỉnh vào phòng thí nghiệm. Nhưng khi thấy cảnh này, ánh mắt của Sanada và John trở nên nghiêm trọng. Họ lấy cớ vì an toàn, muốn cách ly Peter đến nơi an toàn hơn, nên đã đưa Alan xuống tầng hầm thứ 2. Nơi này từng được dùng để thí nghiệm dự án nhiệt hạch, nên nó đặc biệt kiên cố và an toàn và có thể được sử dụng làm nơi nghiên cứu. Vì vậy Alan đề xuất sử dụng toàn bộ tầng này làm khu cách ly, chuyển những người nhiễm bệnh đến đây, người bình thường ở lại phía trên để ngăn virus lây lan thêm. Nhưng ngay lúc đó, người phụ nữ nhiễm bệnh đã bỏ trốn, đột nhiên xuất hiện trước mặt họ, cầu xin giúp đỡ. Ai ngờ bảo vệ không nói không rằng đã bắn bị thương cô ấy. May mà Alan đã có biện pháp khẩn cấp mới cứu được mạng cô ấy và yêu cầu ngay lập tức chuyển người đến phòng thí nghiệm hạt nhân. Sau đó Alan thông báo quyết định của mình cho mọi người. Sarah đi kiểm tra xem có ai bị nhiễm không, còn Dorian thì nghiên cứu về con khỉ. Nhưng không ngờ khi đến phòng mổ, phát hiện con khỉ đã biến mất. Anh ta định đi tìm Sanada để nói chuyện, nhưng John đã chặn anh ta lại và đưa anh ta ra ngoài căn cứ để lấy mẫu từ những con khỉ ở đây. Nhưng Dorian tò mò tại sao John biết nơi này. Thấy anh ta định rời đi, John đành phải nói rằng mình đã biết về chuyện của căn cứ từ lâu. Quân đội yêu cầu anh ta giữ bí mật, điều này mới xua tan được nghi ngờ của Dorian. Anh ta chuẩn bị mang mẫu máu trở về để nhân bản thêm virus để nghiên cứu. Nhưng trong lúc họ đang tiến hành thí nghiệm, chuyện đáng sợ đã xảy ra. Virus bắt đầu nhân lên với tốc độ cực nhanh, giống như một sinh vật sống vậy. Dorian lập tức muốn đi chất vấn Sanada, rốt cuộc đang nghiên cứu cái gì, nhưng John đã ngăn anh ta lại, nói rằng không muốn bị đóng băng và vứt ra ngoài. Lúc này Alan đang gây áp lực với Sanada. Sau khi đưa 2 người nhiễm bệnh còn lại về, anh biết được từ họ rằng căn cứ đang nghiên cứu một loại thuốc giải mới. Việc này Sanada chưa từng nói với anh. Dưới sự ép buộc, cuối cùng Sanada đã tiết lộ. Hóa ra, căn cứ đang phát triển một loại thuốc vạn năng có thể chữa khỏi tất cả virus, nhưng 2 loại thuốc này đều không ổn định. Thuốc A có tỷ lệ tử vong 100%, thuốc B có tỷ lệ tử vong lên đến 80%. Mặt khác, Sarah nhanh chóng làm xong bài kiểm tra nhiễm bệnh, chỉ cần nhỏ lên người mà hiện màu xanh thì đó là dương tính. Vì vậy khi Sarah rời đi, Julia lập tức tự thử nghiệm, may mắn là màu sắc không thay đổi. Điều này khiến cô ấy yên tâm. Họ nhanh chóng tiến hành thử nghiệm với các nhà khoa học và cách ly những người nhiễm bệnh dương tính. Nhưng trong thời gian này, người phụ nữ nhiễm bệnh đó bỗng trở nên vô cùng hung hăng, tấn công lính gác, rồi trốn khỏi phòng cách ly và bắt đầu điên cuồng tấn công các nhà khoa học. Khi Julia nhìn thấy cảnh này, cuối cùng cô nhớ ra chuyện đã xảy ra trong phòng tắm. Ngay lập tức cô ấy ho ra một ngụm máu đen. Cô chủ động đi đến khu cách ly, nhưng cô bỗng nhớ ra việc của mình rõ ràng không có thay đổi màu sắc. Điều này có nghĩa là xét nghiệm hoàn toàn thất bại. Cô muốn gọi điện thông báo cho Alan, nhưng liên lạc đã bị ngắt. Hóa ra vì Alan đã không thể kiểm soát tình hình hiện tại, muốn sử dụng vệ tinh quân sự để liên lạc với quân đội. Không ngờ lại nhận được tin này, sắc mặt của Chân Điền và John lại trở nên u ám. Ngay sau đó, anten vệ tinh gần căn cứ đã bị phá hủy bằng bom. Trong nháy mắt 4 ngày đã trôi qua, những người ở tầng 2 mất liên lạc và lương thực cũng gần như cạn kiệt. Mọi người đều nghĩ rằng Alan và những người khác đã bỏ rơi họ. Họ thậm chí muốn cùng chết với người ở tầng trên bằng cách tắt bộ lọc không khí. Chỉ cần 6 tiếng là không khí ở tầng trên sẽ cạn kiệt. Julia tất nhiên không đồng ý với cách làm này và bị mọi người tẩy chay, nhưng không ngờ vừa bị đuổi ra khỏi phòng thí nghiệm, cô đã thấy một người bí ẩn mặc đồ bảo hộ liên tục vẫy tay về phía cô. Nhưng khi cô đuổi theo, lại phát hiện hành lang chẳng có gì cả. Hiện tại đã qua 4 ngày, nhưng anten vệ tinh vẫn chưa được sửa. Alan đã hết kiên nhẫn, đặc biệt là những người ở tầng 2 hiện đang rất cần giúp đỡ.
nhưng chân Điền không chịu nhượng bộ, định để những người nhiễm bệnh ở dưới. Đến nước này, chỉ có thể nhanh chóng nghiên cứu thuốc giải. Vì vậy Alan chuẩn bị tiếp tục thí nghiệm trên em trai. Tiến hành thí nghiệm, thấy em trai đau đớn như vậy, anh quyết định thử nghiệm thuốc ức chế virus vừa mới nghiên cứu, nhưng loại thuốc đó chưa được thử nghiệm, sử dụng vội vàng rất nguy hiểm. Nhưng Alan không còn quan tâm được nhiều như vậy, trực tiếp tiêm cho Peter. Rất nhanh Peter đã trở nên yên tĩnh và lấy lại ý thức. Ngay khi hai người đang trò chuyện, Sarah tìm thấy Alan. Cô ấy phát hiện ra rằng các xét nghiệm không chính xác và nói với anh ta, nhưng anh ta đã giấu việc mình bị nhiễm bệnh. Sarah vừa rời khỏi phòng cách ly, cơ thể bỗng nhiên bắt đầu khó chịu. Hóa ra cô ấy từng phẫu thuật khối u, cơ thể vẫn chưa hồi phục hoàn toàn. Cuối cùng anh ta đã tìm thấy ma phi trong kho, mới tạm thời kiểm soát được tình hình khu cách ly ở đây. Alan biết được từ em trai mình. Hóa ra lý do anh ta đến đây là vì muốn chứng minh bản thân, thêm việc chân Điền dùng Julia để uy hiếp anh ta mới dẫn đến kết quả này. Nhưng vừa nói xong những điều này, tim Peter đã ngừng đập hoàn toàn. Tuy đã cứu sống được, nhưng giờ anh ta đã trở thành người thực vật. Nhưng trong khoảng thời gian này, những người nhiễm bệnh nặng đã hoàn toàn biến thành zombie hung bạo. Julia suýt bị tấn công. May mắn được tiến sĩ Anna giúp đỡ, mới thoát được nguy hiểm. Để tiếp tục sống sót, họ tìm thấy vật tư trong kho. Nhưng không ngờ rằng phía sau kệ hàng lại có chữ khắc của Julia. Điều này có nghĩa là không biết từ khi nào cô ấy đã từng đến đây. Lúc này những người ở tầng 2 đã bắt đầu hành động. Thấy không khí trong tầng ngày càng loãng, chân Điền dẫn trợ lý xuống đàm phán với những người đó. Anh ta thuyết phục được 3 người phản kháng, nói rằng mình nhất định sẽ tìm cách giúp họ. 3 người sống sót vừa mới hạ cảnh giác, ai ngờ chân Điền lập tức quay lại bắn chết họ và bảo trợ lý xử lý xác. Còn mình thì đi tìm Julia. Hắn lên tới tầng 2, tình cờ gặp phải người nhiễm zombie. Ai ngờ khi thấy chân Điền, zombie lại không tấn công mà còn sợ hãi trốn sang một bên. Mặt khác, Doreen vẫn đang nghiên cứu virus. Sau vài ngày cuối cùng cũng có kết quả, nhưng không ngờ khi anh ta chuẩn bị đi báo cáo, John đã giết anh ta rồi ngụy tạo thành tai nạn. Tiếp đó John đến bên ngoài căn cứ, rải xăng, một mồi lửa thiêu rụi tất cả khỉ. Sau đó lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn báo hoàn thành nhiệm vụ cho ông chủ. Ai ngờ đối phương không đồng ý cho anh ta rút lui, còn yêu cầu mang về một bác sĩ tên Jack. Vì vậy anh ta đến văn phòng của chân Điền, dùng máy tính của hắn tìm thông tin về Jack, nhưng không tìm thấy thông tin liên quan. Đúng lúc đó trợ lý bước vào. John muốn biết chuyện về Jack từ anh ta, nhưng không ngờ trợ lý cũng không biết, còn hung dữ yêu cầu John rời khỏi văn phòng. Chân Điền vẫn chưa biết văn phòng mình bị đột nhập. Hắn giả vờ bị thương ở tầng 2, rồi tìm được Julia và Anna, nói dối rằng mình muốn đưa vật tư cho người ở tầng 2, nhưng bị tấn công bất ngờ. Bây giờ còn một lối thoát hiểm, có thể đi qua tầng này, nhưng món quà đó rất nguy hiểm. Nhưng Julia tốt bụng vẫn quyết định giúp hắn. Hai người dìu chân Điền đến lối thoát hiểm, nhưng không ngờ đột nhiên gặp phải đàn chuột tấn công. Cuối cùng chỉ còn chân Điền và Julia chạy vào phòng thí nghiệm bên hành lang. Sau khi nghỉ ngơi, hai người chuẩn bị tiếp tục đi tiếp, nhưng bị zombie tấn công. Trong tình thế nguy cấp, Anna xuất hiện cứu cả hai. Không ngờ Anna vẫn sống sót sau tai nạn vừa rồi. Một người hợp lực thực hiện một ca phẫu thuật đơn giản cho Sanada, nhưng không ngờ ngay sau đó Anna lại nhắc lại cuộc đối thoại giữa Julia và Sanada. Hóa ra Anna chỉ là ảo giác của Julia. Tất cả mọi thứ vừa rồi đều là cô ấy tự hành động một mình. Cùng lúc đó, Alan cuối cùng cũng phát hiện ra Doreen đã gặp chuyện. Theo tình hình hiện trường, có vẻ đây là một tai nạn, nhưng Alan không nghĩ vậy, vì Doreen kiểm tra sức khỏe hàng năm, không thể đột nhiên xảy ra chuyện gì rồi dẫn đến tai nạn. Alan cuối cùng không kìm nén được cảm xúc. Anh cho rằng vấn đề lớn nhất hiện tại không phải virus, mà là bí mật ẩn giấu trong căn cứ này. Dưới sự dẫn dắt của trợ lý, anh kiểm tra camera giám sát phòng thí nghiệm trước đó, nhưng phát hiện đoạn phim đã bị xóa. Mặc dù video đã mất, nhưng trợ lý biết chắc chắn là do John làm. Sau khi Alan rời đi, anh ta tìm thấy hình ảnh của John qua camera. Hắn tìm được vị bác sĩ đầu trọc đang hợp tác với Alan. Người đó biết chuyện của Jack, chỉ là do người đó dường như bị bệnh, không thể tiếp xúc với người khác, nên không biết bị giam ở đâu. Đúng lúc đó trợ lý tìm thấy hắn, đe dọa hắn nhanh chóng xóa sạch mọi dấu vết. Vì vậy John đến nhà xác, phát hiện Alan vẫn đang khám nghiệm tử thi Doreen, và anh ta đã phát hiện ra vết kim tiêm trên cổ của Doreen. Mặt khác, Sarah quay lại phòng, phát hiện bác sĩ đã biến mất. Đi ra ngoài thấy tình trạng của ông ta ngày càng nghiêm trọng, thậm chí còn nhảy múa trong hành lang. Cô ấy tiến lên nói chuyện, nhưng suýt bị tấn công. Mặc dù cuối cùng bác sĩ đã bình tĩnh lại, nhưng tình hình lại càng trở nên tồi tệ hơn. Đặc biệt là vào lúc này, Alan đã tìm thấy anh ta và nói với anh ta về việc Doreen bị ám sát. Nhưng anh ta cũng phát hiện ra Sarah đã dùng rất nhiều morphine và nghĩ rằng cô ấy lạm dụng thuốc. Anh ta rất tức giận về điều này và yêu cầu cô ấy phải dừng hành động này lại. Sau khi rời khỏi chỗ Sarah, John đã tìm đến Alan, nói dối rằng có một bác sĩ tên là Jack trước đây vẫn luôn giúp Doreen nghiên cứu, và dường như anh ta biết bí mật về căn cứ. Vì vậy Alan đã đi chất vấn trợ lý, nhưng trợ lý lại hướng mũi nhọn về phía John, cho rằng anh ta đang ly gián. Vì vậy hai người cùng đi lục soát phòng của John, phát hiện ra chất nổ dẻo và một bộ thu vệ tinh nhỏ, cùng với chiếc điện thoại mà anh ta dùng.
để liên lạc với chủ mưu đứng sau. Khi Alan đang cảm thấy ngạc nhiên, quay đầu lại thì phát hiện trợ lý đã biến mất. Lúc này anh ta đã đến bên ngoài căn cứ, đi vào giữa trời tuyết lạnh giá. Sau khi nâng một thiết bị bí ẩn lên, một container chứa tiến sĩ Jack đột nhiên xuất hiện trước mặt anh ta, nhưng ngay sau đó John xuất hiện phía sau anh ta, đánh ngất anh ta và mang container đi. Trên đường quay về, anh ta gặp Alan đang tìm đến. Thấy đối phương đã phát hiện ra bí mật của mình, John không nói hai lời đã đá anh ta ra ngoài. May mắn là Alan vẫn sống sót. Tuy nhiên, ngay khi John định nhắn tin cho người thuê, người trợ lý đã hồi phục và ra tay đánh úp từ phía sau, trực tiếp giết chết John và lấy đi container. Nhưng vào tối hôm đó, thi thể của John đã bị một người bí ẩn kéo đi. Ngày hôm sau, Alan vẫn chưa biết John đã bị người bí ẩn mang đi, yêu cầu trợ lý nhanh chóng tìm anh ta. Sau khi trở về căn cứ, Sarah đẩy thi thể của bác sĩ đến trước mặt Alan. Giờ đây Alan chỉ có một suy nghĩ, đó là nhanh chóng xuống tầng 2 để đưa Julia trở về. Nhưng làm sao trợ lý có thể đồng ý với hành động của anh, đe dọa anh ta quay lại tiếp tục nghiên cứu. Bị ép bởi vũ lực của đối phương, Alan đành phải giả vờ đồng ý. Hiện giờ John đã mất tích, Doreen cũng đã chết, Julia là hy vọng duy nhất của anh, nên anh quyết định tìm cách xuống tầng 2. Đồng thời, ảo giác của Julia ngày càng nghiêm trọng, cô bắt đầu mơ thấy bản thân lúc nhỏ, thậm chí còn thấy Peter vẫn còn nguyên vẹn. Khi cô tỉnh dậy lần nữa, tiếng hét từ ngoài cửa khiến cô sợ hãi ôm đầu khóc. Khi cô hoàn hồn, phát hiện dấu hiệu nhiễm bệnh trên cơ thể ngày càng nghiêm trọng, cô cố gắng giữ vững ý thức, cho Chân Điền xem vết thương. Lúc này đối phương đã tỉnh lại. Julia muốn biết tại sao Chân Điền không nói với cô ấy banner là giả, nhưng Chân Điền nghĩ với tình trạng hiện tại của Julia, có lẽ một người bạn giả sẽ tốt cho việc điều trị. Nhưng vừa nói xong, bệnh tình của Julia lại phát tác, cuối cùng ngất đi. Để Julia không còn đau đớn nữa, Chân Điền đã tiêm cho cô ấy một ống thuốc màu đỏ, khiến cô ấy bất tỉnh. Sau đó lén rời đi qua đường hầm bí mật. Ở phía bên kia phòng, Alan và Sarah đã lẻn vào được tầng 2, nhưng cánh cửa trước mặt bị khóa xích. Anh ta định dùng cưa để cắt, nhưng một đám zombie xuất hiện, khiến hai người suýt bị nhiễm. Không còn cách nào khác, họ đành tạm thời từ bỏ kế hoạch này. Họ quay về tiếp tục nghiên cứu virus, phát hiện virus là do con người tạo ra và còn có một chất lạ nào đó. Đúng lúc này Chân Điền cũng trở về, nên anh ta lập tức tìm đối phương để chất vấn. Nhưng Chân Điền lại nói tất cả là để chữa bệnh nan y. Thấy không hỏi được gì, Alan đành phải tự đi tìm sự thật. Tiếp theo, trợ lý báo với Chân Điền về việc đã giải quyết John. Ai ngờ Chân Điền lại lo việc này sẽ gây rắc rối lớn hơn. John thực ra không chết, mà bị Nana, cảnh sát duy nhất ở Bắc Cực, nhốt ở nhà. Lý do cô ấy bắt John là để điều tra mọi chuyện xảy ra trong phòng thí nghiệm. Hắn dẫn John đến phòng của mình, nơi đây dán đầy hình những đứa trẻ mất tích trong 20 năm qua, tất cả đều liên quan đến căn cứ. Vì vậy anh ta mới rất muốn biết về chuyện của căn cứ. Đến chiều, John vất vả lắm mới tháo được còng tay. Không ngờ lại thấy Nana đang gặp trợ lý. Điều bất ngờ là gã này không phải trợ lý, mà là Tony, em trai của Nana. Thì ra Nana có hai em trai, một người đã mất tích từ nhỏ, rõ ràng người đó chính là trợ lý. Mặt khác, sau khi Alan và Sarah nghiên cứu, đã tìm ra kết quả thí nghiệm trước đây của Doreen và phát hiện có thể thông qua nhiệt độ siêu thấp để tiêu diệt những virus này. Vì vậy, anh ta lập tức tiến hành thí nghiệm trên em trai, phát hiện cách này thực sự có tác dụng, chỉ là nhiệt độ vẫn chưa đủ thấp. Sarah chợt nhớ ra, dường như Joe từng làm thí nghiệm kết tủa lạnh, có thể sẽ có cách. Vì vậy Alan đã tìm đến tiến sĩ S. Không ngờ với sự giúp đỡ của ông ấy, tình trạng của Peter thực sự có tiến triển. Nào ngờ, Sanada và trợ lý đều đang theo dõi họ từ bên ngoài. Đối với tiến triển của họ, Sanada không hề bất ngờ, chỉ là giờ hắn chỉ muốn tận mắt thấy xác của John. Khi hai người đến vùng tuyết, bất ngờ phát hiện xác của John đã biến mất. Nhưng ngay lúc đó, vài chiếc trực thăng đột nhiên đến căn cứ. Khi nhìn thấy ký hiệu trên đó, sắc mặt Sanada lập tức trở nên nghiêm trọng. Đồng thời, Julia cuối cùng cũng tỉnh lại, nhưng trong mắt của anh ấy đã chuyển thành màu trắng kỳ lạ. May mắn là vết nhiễm trên người anh ấy đã hoàn toàn lành. Ngay sau đó, từ trực thăng bước xuống một nhóm binh sĩ được trang bị đầy đủ vũ khí. Người phụ nữ dẫn đầu là người đứng sau, Susan, người phụ trách tập đoàn tài trợ cho căn cứ. Họ đặc biệt đến đây nhưng không cung cấp bất kỳ sự giúp đỡ nào. Trực thăng sau khi đưa họ đến nơi đã bay đi và sẽ quay lại sau 2 ngày. Cô ta yêu cầu phải nghiên cứu ra thuốc giải virus ngay lập tức. Alan có thể đưa ra bất kỳ yêu cầu nào, nhưng cô ta chỉ có một điều kiện, đó là phải đưa Julia đến văn phòng. Susan đồng ý ngay lập tức. Sau đó cô ta nói chuyện riêng với Sanada. Hóa ra mục đích tài trợ cho căn cứ này là để nghiên cứu cả virus và thuốc giải. Nhưng hiện tại Sanada chỉ phát minh ra virus. Cô ta cho Sanada vài ngày, nếu vẫn không nghiên cứu ra được thì tất cả mọi người trong căn cứ sẽ phải chết. Alan cũng phát hiện Susan dường như có điều giấu giếm, nên quyết định sau khi nghiên cứu ra thuốc giải, sờ giấu đi để làm con bài chủ. Không chỉ vậy, anh ta còn yêu cầu mạnh mẽ bản thân và đội quân của Susan đi lên tầng 2. Không ngờ trong khoảng thời gian này, John và Nana đã đến cửa căn cứ. Thấy John vẫn còn sống, trợ lý lập tức mở cửa căn cứ. Nana thấy em trai liền ôm chầm lấy và lấy ra tấm ảnh của mình và em trai. Trợ lý khó tin, ra lệnh kiểm soát John và thẩm vấn riêng Nana. Sau đó anh ta đưa Nana vào phòng.
Khi nhìn thấy những bức ảnh thời thơ ấu và tình cảm chân thành của Nana, cuối cùng cậu ấy đã hiểu ra, thì ra Sanada, người đã nhận nuôi mình, chính là thủ phạm đã bắt cóc mình. Lúc này Julia đã khỏi bệnh. Cô ấy nghĩ rằng máu của mình có thể là chìa khóa để phát triển thuốc giải, nên quyết định tìm cách lên tầng trên. Nhưng trên đường đi cô ấy gặp phải zombie. Không ngờ khi thấy đồng tử của Julia, chúng lại sợ hãi và bỏ chạy. Rõ ràng trong người cô ấy ẩn chứa bí mật nào đó. Không lâu sau khi zombie rời đi, Sanada bất ngờ quay lại đây. Ông ta biết được từ Susan, họ định đi tìm Julia, lo lắng Julia sẽ gặp nguy hiểm, nên quyết định đưa cô ấy đi trước. Khi nghe Julia đã khỏi nhiễm bệnh và mắt xuất hiện điều bất thường, Sanada đã xúc động rơi nước mắt. Ông ta dùng tình cảm chân thành thuyết phục Julia đi cùng mình, trong khi đội của Susan đã sẵn sàng. Vì Susan, họ chưa từng thấy người nhiễm bệnh, nên đã vũ trang đầy đủ đến tầng 2. Khi họ tiến vào sâu bên trong, một đám zombie xông ra. Sức chiến đấu của chúng không ai có thể cản nổi. Thấy vậy, Susan lập tức từ bỏ kế hoạch tìm Julia, rút lui lên tầng trên. Lúc này Julia đã được đưa về văn phòng của Sanada, nhưng vừa ra ngoài đã bị trợ lý và Nana chặn ở cửa. Trợ lý ra lệnh đưa Julia đi. Trước khi rời đi, Chân Điền đã đưa cho Julia một cặp kính áp tròng. Và Julia sau khi được đưa về phòng thí nghiệm, nhanh chóng gặp được Alan vừa từ tầng 2 trở về. Hai người ôm chặt lấy nhau, khóc vì quá vui mừng. Nhưng điều mà không ai biết là những zombie ở tầng 2 đó đã thông qua đường ống thông gió lẻn vào tầng họ đang ở và lén lút theo dõi họ. Julia cho rằng bây giờ có thể dùng máu của mình để nghiên cứu thuốc giải, nhưng Alan không đồng ý, cho rằng hiện tại quá mạo hiểm. Đúng lúc đó, còi báo động bỗng vang lên. Không ngờ lũ zombie đã tấn công kho vật tư. Đây không còn là cuộc tấn công đơn thuần, mà là một hành động có tổ chức, có kế hoạch. Nhưng không ngờ, Susan khi biết chuyện lại chẳng hề lo lắng, ngược lại còn để mặc sự việc tiếp diễn, muốn xem những zombie sẽ tiến hành hành động tiếp theo thế nào. Mặt khác, Alan tìm thấy Chân Điền đang bị trói, muốn biết hắn đã làm gì Julia ở tầng 2, có phải đã nghiên cứu ra thuốc giải chưa. Nhưng Chân Điền lại nói với anh, Julia tự mình thoát khỏi nhiễm bệnh, nhưng điều này cũng khiến cô ấy trở nên cực kỳ nguy hiểm, rất có thể sẽ bị tập đoàn bắt cả đời để nghiên cứu. Quả nhiên, khi Alan quay lại, Susan đã giam lỏng Julia. Giờ người phụ nữ này đã là tài sản của tập đoàn, không còn tự do nữa. Tuy nhiên Julia làm sao có thể ngồi yên chờ chết. Cô ấy phát hiện ra ống thông gió trong phòng và định trốn thoát qua đó, nhưng hiện tại trong ống thông gió toàn là zombie. Chẳng mấy chốc cô ấy gặp hai kẻ thù, nhưng lạ là bọn họ không tấn công Julia, và lính gác nhanh chóng phát hiện ra việc cô ấy bỏ trốn và báo cáo cho Susan. Lúc này Julia đã leo lên tầng trên phòng thí nghiệm của Alan và những người khác liên lạc được với hai người qua bộ đàm. Alan yêu cầu Julia đi cứu Sanada, sau đó giúp anh ta giành lại quyền kiểm soát căn cứ. Nhưng sau khi Julia cởi trói cho Sanada, đối phương lại dùng thuốc an thần làm cô ấy bất tỉnh. Khi cô ấy tỉnh lại, phát hiện trong tay mình đang cầm nửa tấm ảnh. Trong ảnh là hình của cô ấy lúc nhỏ và cả Sanada. Cùng lúc đó, Alan lừa lính gác rằng đã chế tạo được thuốc giải, khiến Susan đến phòng thí nghiệm. Nào ngờ, thứ họ chế tạo thực ra là bom hóa học. Cùng với tiếng nổ, hai người nhanh chóng chạy ra ngoài, trốn vào một phòng thí nghiệm. Nhưng không ngờ Susan vẫn chưa chết, chỉ bị thương ngoài da. Cô ta dùng Peter để uy hiếp Alan ra đầu hàng. Lúc này Sarah phát hiện ra một vũ khí âm 3 có thể khiến người dùng tạm thời mất khả năng hành động. Vì vậy Alan giả vào đầu hàng, đến trước mặt Susan. Khi họ không đề phòng, Sarah lén kích hoạt vũ khí âm 3, khiến hai lính gác mất khả năng chiến đấu. Cùng lúc phòng thí nghiệm mất điện, Sanada cũng kịp thời chạy đến. Với sự giúp đỡ của ba người, họ đã thành công đưa Peter đi. Ban đầu Chân Điền định đưa ba người chạy lên tầng khác, quay lại văn phòng, nhưng phát hiện Julia lại biến mất. Cô ấy đã bị người của Susan bắt đi. Vì vậy họ quyết định chia làm hai đường. Alan đi cứu Julia, Chân Điền thì đi giết Susan. Ngay khi Susan chuẩn bị đưa Julia rút lui, Chân Điền đã đến phòng của cô ta, dùng vũ lực tiêu diệt Susan và tiếp quản căn cứ thành công. Julia cũng được giải cứu. Con đầu của Susan đã bị Chân Điền đặt vào trong bình, niêm phong hoàn toàn. Đến ngày hôm sau, họ dùng Sarah làm mồi nhử, thành công bắt được một zombie làm vật thí nghiệm. Nhưng điều kỳ lạ là zombie ở tầng 2 đột nhiên biến mất hết. Ngay sau đó, Alan phát hiện một đường hầm dưới lòng đất, nhưng theo lý thì căn cứ này chỉ có 24 tầng hầm mà thôi. Dưới sự ép hỏi của Alan, Chân Điền cuối cùng đã nói sự thật. Không ngờ dưới lòng đất còn có tầng 25. Đó là kho virus, chứa mẫu virus nguyên thủy nhất. Tiếp theo anh ta thông báo với mọi người về việc tập đoàn yêu cầu chế tạo virus tận thế. Nếu không phải vì anh ta chỉ hoãn nghiên cứu thuốc giải, thì cả thế giới đã rơi vào tận thế từ lâu. Nhưng hiện giờ tình hình của họ cũng không khả quan. Qua camera giám sát, mọi người phát hiện những zombie dường như bắt đầu hành động theo nhóm. Chúng vây xác của Peter ở giữa. Sau khi uống máu đen, Peter đã sống lại và tất cả zombie đều phục tùng hắn. Tối đa 2 ngày, tập đoàn chắc chắn sẽ phát hiện ra chuyện ở đây, rồi điều quân đội tới, phải tiêu hủy virus Upload trước khi điều đó xảy ra. Vì vậy Alan quyết định để Sanada và Sarah
đi phá hỏng hệ thống điều nhiệt của căn cứ, còn anh và Julia xuống tầng 25 để tiêu hủy virus và đóng băng những zombie đó. Khi nhiệt độ căn cứ giảm xuống, Alan và Julia lập tức xuống tầng 25, phát hiện nơi đây chật kín zombie. May mắn là nhiệt độ thấp khiến chúng mất khả năng di chuyển. Đi qua đám zombie, hai người thuận lợi đến được kho virus. Nơi đây chứa tất cả virus trên thế giới. Nếu rò rỉ ra ngoài, thế giới sẽ hoàn toàn sụp đổ. Nhưng ngay khi họ đang tiêu hủy virus, khối u tủy sống của Sarah đột nhiên phát tác. Bất đắc dĩ, Sanada phải khởi động lại hệ thống điều nhiệt. Điều này khiến tất cả zombie bắt đầu tỉnh lại. Hai người chỉ có thể thừa lúc chúng chưa hoàn toàn tỉnh táo chạy trốn. Nhưng vừa ra ngoài, Julia phát hiện một đường hầm dẫn xuống lòng đất. Xuống xem thì phát hiện nơi này giống hệt ngôi nhà thời thơ ấu của cô. Hai người không kịp tìm hiểu sự thật, chỉ có thể quay lại phòng thí nghiệm đã. Nhưng không ngờ vừa lên đã gặp Peter dẫn theo một đám zombie. Cuối cùng nhờ Julia dùng đồng tử trắng tạo ra áp lực mới giúp họ thoát ra ngoài thành công. Hai người lập tức tìm được Sanada, nhưng thấy tình trạng của Sarah không kịp hỏi han gì, chỉ có thể bắt đầu điều trị ngay. Trong thời gian đó, Julia đã tìm gặp Sanada một mình. Cuối cùng cô cũng biết được sự thật, hóa ra cô chính là con gái ruột của ông ấy, và đôi mắt giống nhau của họ chính là bằng chứng rõ ràng nhất. Nhưng vì ông ta đã bắt cóc những đứa trẻ có đặc điểm đó, nên khi vợ ông phát hiện ra, đã đưa con gái đi, khiến hai người không thể gặp nhau. Julia muốn biết tại sao đôi mắt của mình lại trở nên như vậy, nhưng Sanada vẫn không chịu nói sự thật. Điều này khiến Julia vẫn không thể tin tưởng ông ta. Mặt khác, Alan phát hiện khối u của Sarah đã bắt đầu lan rộng, cái chết chỉ là vấn đề thời gian. Alan cũng đành bất lực trước điều này, và khi anh biết được mối quan hệ giữa Julia và Sanada, lập tức tìm ông ta để chất vấn. Nhưng hiện tại đó không phải vấn đề chính, vì Sanada phát hiện qua camera giám sát virus Khải Huyền đã bị S lấy đi. Hiện giờ hắn đã trốn khỏi căn cứ. Một khi virus rời khỏi Bắc Cực, thế giới sẽ rơi vào ngày tận thế. Ông ta và Julia thông qua vệ tinh phát hiện gần đó có một trạm nghe bỏ hoang, vì vậy hai người đã vượt tuyết đến đó. Quả nhiên tìm thấy S đang ẩn náu ở đây. Không ngờ tên này lại tham lam đến thế, định giao virus cho tập đoàn để lấy tiền. May mà Alan và Julia đã kịp đến. Sau khi khống chế được S, hai người phân công nhau làm việc. Alan tìm thấy máy phát điện dự phòng, bật được đèn lên, nhưng Julia vẫn chưa sửa được radio, không thể gọi viện trợ. Tuy nhiên ngay lúc đó, một người bí ẩn bất ngờ tấn công. Đầu tiên, một phát súng hạ gục S và phá hủy luôn cả thiết bị vô tuyến. Vào lúc nguy cấp, Alan phát hiện ra một đường hầm ngầm. Hai người trốn vào trong đó, nhưng ở đây họ phát hiện ra một người đàn ông có đồng tử giống Julia và sắc mặt tái nhợt. Người đó dường như đã mất trí, nhưng vẫn nhớ được mình đã bị giam ở đây 30 năm. Và từ lời kể của ông ta, họ biết được những người như ông ta và Julia được gọi là bất tử, có thể sống 40 ngày không cần ăn và có thể hồi sinh sau khi chết, chỉ cần chết hơn 10.000 lần là có thể đạt được bất tử. Nhưng với người đàn ông này, đó là một sự tra tấn. Vì vậy ông ta nhờ hai người giúp kết thúc mạng sống của mình. Nhưng ngay lúc đó, tay súng bắn tỉa ở gần đó cũng tìm đến và khống chế cả hai. Nhưng đúng lúc này, người phụ tá đã đến và cứu họ. Sau khi thoát nạn, hai người đã đốt trụi trạm theo dõi, rồi hướng về phía căn cứ. Đồng thời, dưới sự hướng dẫn của Sanada, Sarah nghiên cứu nhiễm sắc thể của Julia, phát hiện ra RNA của cô ấy có thể tăng cường hệ miễn dịch, trực tiếp chống lại khối u. Vì vậy cô ấy quyết định tiêm máu não của Julia vào cơ thể mình, nhưng kết quả không thành công. Khi Alan và Julia trở về căn cứ, Sarah đã bất tỉnh. Họ kể cho Sanada về người đàn ông họ gặp, thì ra người đàn ông đó đã phản bội Julia. Mẹ của ấy đã đầu quân cho tập đoàn, vì vậy Chân Điền để trừng phạt anh ta đã giam giữ anh ta ở đó. Còn 500 người mà người đàn ông đề cập chính là 500 người bất tử đang điều hành tập đoàn. Hai người vẫn chưa tiếp nhận tin sốc này thì tình trạng của Sarah bắt đầu xấu đi, chỉ có thể cầm cự được vài giờ nữa. Giờ chỉ còn cách liều một phen. Julia đã truyền máu của mình vào cơ thể của Sarah, giúp cô ấy thoát khỏi nguy hiểm và nhanh chóng hồi phục. Nhưng một nguy hiểm khác sắp ập đến. Chân Điền nhận được tin nhắn từ tập đoàn, ít nhất 100 binh sĩ vũ trang sẽ tấn công căn cứ. Vì vậy để đối phó với rắc rối này, anh ta đã đặt bom ở các khu vực trong căn cứ. Sau đó anh ta thông báo tin này cho Alan, chuẩn bị đưa tất cả người sống sót đến bờ Wenverke mà anh ta đã xây trước đây. Đó chính là ngôi nhà mà Julia và Alan đã phát hiện. Ở đó có một đường hầm dẫn thẳng lên mặt đất. Khi người của tập đoàn đến, anh ta sẽ kích nổ bom. Cả H1 đến bọn họ, cùng căn cứ tan thành mây khói. Nhưng tình hình còn tệ hơn nữa. Người trong căn cứ bắt đầu mất tích một cách bí ẩn. Peter dẫn đầu đám zombie bắt giữ tất cả bọn họ. Chúng biến những người này thành vật thí nghiệm, hút cạn máu của họ. Sau khi thu thập được một lượng lớn máu nhiễm virus, chúng đổ số máu đó vào bể chứa nước. Vì Alan để đảm bảo an toàn cho các nhà khoa học đã bố trí họ ở cùng một phòng. Điều này vô tình tạo cơ hội cho lũ zombie. Chúng đã phun toàn bộ máu qua đường ống. Khi Alan quay lại đây, mọi người đều đã bị nhiễm bệnh. Hiện tại chỉ còn Alan và một vài người sống sót. Bỗng nhiên Alan nhớ đến cuộc thử nghiệm hôm qua. Họ đã trộn thuốc giải chưa hoàn thiện với chất làm mát và thử nghiệm trên chuột bạch, phát hiện ra rằng nó thực sự có thể tiêu diệt virus. Vì vậy Chân Điền và Julia, hai người bất tử, mặc đồ bảo hộ, mang thuốc giải lên tầng 2. Nhanh chóng gặp được Peter. Sau khi dùng chất làm mát hạn chế cử động của anh ta,
Mọi người lập tức tiêm thuốc giải cho anh ta. Quả nhiên anh ta đã trở lại bình thường. Nhanh chóng, tất cả người nhiễm bệnh đều được tiêm thuốc giải. Những người đó được đưa vào một căn phòng, chờ virus hoàn toàn biến mất. Nhưng còi báo động của căn cứ bỗng vang lên. Rõ ràng quân đội của tập đoàn đã đến đây. Allen và những người khác cầm vũ khí, chuẩn bị ra ngoài chiến đấu. Nhưng khi những chiếc xe trượt tuyết tiến đến trước mặt họ, phát hiện ra trên xe không có người và trên đó còn được gắn bom. Chân Điền không kịp tránh, bị vụ nổ ảnh hưởng. Thấy vậy, Allen và những người khác lập tức quay về pháo đài. Còn đặc nhiệm thực sự đã thông qua cách nhảy dù xâm nhập vào trong căn cứ. Chân Điền hiện giờ rất căng thẳng, bởi vì anh ta biết tập đoàn đã phái ra loại tồn tại nào. Người đàn ông kia được gọi là Liêm Đao, là sát thủ đáng sợ nhất của tập đoàn. Nhận ra không thể tiếp tục trì hoãn, trợ lý lập tức nhấn nút kích nổ bom. Nhưng không ngờ vụ nổ dự kiến không xảy ra. Hóa ra Liêm Đao và hai thuộc hạ của hắn đã dự đoán được tất cả, đã chuẩn bị sẵn thiết bị chặn tín hiệu bom. Còn nhiệm vụ lần này của Liêm Đao, ngoài việc lấy virus và thuốc giải, còn phải bắt sống Chân Điền, rồi giết sạch những người còn lại. Còn trong bờ Wintercare, sau khi trợ lý lên kiểm tra tình hình, tuy không biết Liêm Đao ba người đi đâu, nhưng Alan đoán họ có thể đang ẩn nấp, đang theo dõi bọn họ, nên anh và Chân Điền quay lại tầng trên, thu hút sự chú ý. Julia và những người khác ở lại trong bờ Wintercare. Quả nhiên, lúc này Liêm Đao đang theo dõi tất cả qua màn hình. Hắn còn phát hiện video Chân Điền giết Susan. Điều này khiến hắn vô cùng tức giận, bởi vì Susan chính là mẹ của hắn. Vì để trả thù, Liêm Đao bắt đầu hành động. Hắn thấy Chân Điền và Alan chuẩn bị rời khỏi căn cứ và đi đến nơi chứa container dưới tuyết lớn, cũng đi theo họ. Khi gặp Liêm Đao, Chân Điền biết mình không phải đối thủ, nên để thu hút sự chú ý, ném thuốc giải vào đống tuyết bên cạnh. Thuộc hạ định đi nhặt, nhưng mặt đất bỗng sụp đổ, rơi xuống vực sâu vạn trượng. Hóa ra tất cả là kế hoạch của Alan và những người khác. Ban đầu định bắt Liêm Đao bằng cách này, nhưng không ngờ ngay sau đó phát hiện Liêm Đao đã biến mất. Kế hoạch lần này thất bại, căn cứ đã trở nên nguy hiểm, phải quay về bờ Wintercare để nghĩ kế hoạch tiếp theo. Còn lúc này Liêm Đao và thuộc hạ bắt lệ qua theo dõi, phát hiện trong căn cứ này có con gái của Chân Điền, nên lập tức quyết định lợi dụng điểm yếu này để ra tay. Đúng lúc này, Alan và những người khác chuẩn bị đến phòng thí nghiệm lấy thuốc giải, nhưng khi đang đi thang máy, đột nhiên mất điện. Mặc dù đã khởi động nguồn điện dự phòng, nhưng Chu Lợi Á đã biến mất một cách bí ẩn, không còn cách nào khác. Họ đành phải quay lại hầm trú ẩn, tìm cơ hội cứu viện. Nhưng không ngờ Liêm Đao lại để lại một cái hộp, bên trong có một mảnh răng của Chu Lợi Á và một bức thư đe dọa. Vì vậy họ quyết định chia nhau hành động. Chân Điền sẽ thu hút sự chú ý, còn Alan và Bỉ Đức thì đi qua đường ống để tiến hành cứu người. Tuy nhiên trong khoảng thời gian này, người trợ lý lại tự ý hành động, dẫn đến việc anh ta cũng bị Liêm Đao bắt. Khi Chân Điền đến trước mặt Liêm Đao, đối phương đưa ra một lựa chọn tàn nhẫn: một là cứu con gái ruột của mình, hai là chọn con trai nuôi. Chân Điền rất đau khổ trước lựa chọn này, nhưng không ngờ người trợ lý vì cha nuôi mà chọn hy sinh bản thân. Sự cố bất ngờ này khiến Liêm Đao mất tập trung, tạo cơ hội cho Chân Điền. Alan và Bỉ Đức cũng kịp thời đến khống chế Liêm Đao, nhưng không ngờ Bá Lợi đã trốn thoát, vẫn còn một đòn phụ. Hắn mở chiếc hộp mang theo, bên trong chính là mẹ của Chu Lợi Á, để tìm hiểu mẹ đang bị giam giữ ở đâu. Alan và Bỉ Đức bắt đầu thẩm vấn Liêm Đao, nhưng không ngờ đối phương không những không nói, còn bảo họ đi xem tin tức. Điều không ai ngờ tới là không biết tại sao virus từ căn cứ đã lây lan ra ngoài. Tại La Ville ở Vario đã bùng phát dịch bệnh, đã có hàng trăm người nhiễm bệnh, nhưng không biết bao nhiêu người đã thiệt mạng. Họ lập tức tìm đến Chân Điền, nhưng anh ta cũng tỏ ra bất ngờ về kết quả này. Anh ta cũng không biết virus lây lan ra ngoài bằng cách nào, nhưng hiện tại điều quan trọng nhất là phải tìm được vợ Lâm. Dựa theo bố trí của căn cứ giám sát, nơi có lợi thế nhất chính là phòng bảo vệ tầng trệt. Chắc chắn họ đã thiết lập căn cứ hành động ở đó, vì vậy họ để Peter ở lại theo dõi tình hình. Ba người còn lại tiến về căn cứ hành động, nhưng không ngờ khi đến nơi lại thấy John bị Barry bắt về. Nhưng anh ta đã đánh ngất kẻ đó, và mục đích anh ta đến đây chỉ là vì những đứa trẻ bị bắt cóc. Sau khi cứu được Aileen, Chân Điền lập tức viết danh sách và đưa cho anh ta. Sau khi John rời đi, Chân Điền đã giao thuốc giải và virus cho Alan. Nhưng trong khoảng thời gian đó, Peter lén lút đến phòng cách ly, giam giữ Liêm Đao. Không ngờ anh ta cũng đã đầu quân cho tập đoàn, mục đích là để trở thành người bất tử. Anh ta muốn có được khả năng bất tử để sau này hại chết anh trai mình, rồi cùng Julia sống bên nhau. Vì vậy anh ta cố tình diễn một màn kịch với Liêm Đao, thả anh ta đi. Cùng lúc đó, Julia đang cố gắng khôi phục ý thức của mẹ, nhưng vì Aileen bị bắt quá lâu, ký ức vẫn dừng lại ở thời Julia còn nhỏ, hoàn toàn không nhận ra những người này. Ngay lúc đó, báo động trong căn cứ lại đột ngột vang lên. Chân Điền và Alan cầm vũ khí ra cửa kiểm tra, phát hiện ra đó là Nana và em trai cô ấy đến đây để hỗ trợ. Đáng tiếc là giờ người đã không còn ở đây nữa. Chưa kịp hoàn hồn khỏi nỗi buồn, Peter đầy thương tích xuất hiện trước mặt Alan, báo tin Liêm Đao đã trốn thoát cho Alan và mọi người. Vì vậy mọi người không dám chậm trễ, lập tức chuẩn bị rời khỏi đây. Bác sĩ đã giúp Sarah kiểm tra máu, cũng vào lúc này đã tìm thấy cô ấy, thông báo tin cô ấy đã mang thai và cha của đứa trẻ chính là Alan. Nhưng trong tình huống hiện tại, không thể nào báo tin này cho đối phương, bởi vì ngay khi Alan mở cửa lớn, Liêm Đao bất ngờ xuất hiện với điều khiển từ xa của bom. Cùng với việc hắn nhấn nút, toàn bộ căn cứ bị phá hủy trong chốc lát. Nhiều nhà khoa học đã hy sinh trong đám cháy, và Julia cũng bị Liêm Đao bắt giữ. Thấy hắn định đưa người yêu đi,
Alan vội vàng đuổi theo và nhảy lên ngay khi trực thăng cất cánh. Nhưng Julia vì hy vọng tương lai đã chọn hy sinh bản thân, đưa hết bình chứa virus và thuốc giải cho Alan, rồi đẩy anh ấy xuống. Thời gian trôi qua hơn 200 ngày. Lúc này Alan đã biết được tin Julia vẫn còn sống và đã tìm được vị trí của cô ấy theo địa chỉ. Nhưng điều anh ấy không biết là Julia hiện tại không những không bị ngược đãi mà còn rất rạng rỡ, dường như còn trở thành nhân vật đứng đầu trong nhóm bất tử. Bộ phim này thuộc dạng phim Mỹ đầu voi đuôi chuột điển hình. Cốt truyện mở đầu khiến người ta nghĩ sẽ là một bộ phim khoa học viễn tưởng đầy kịch tính, nhưng không ngờ cuối cùng lại biến thành kịch bản về virus zombie bùng phát, và tất cả đều do con người điều khiển. Có thể nói về mặt cốt truyện có bóng dáng của Resident Evil, và thiết kế nhân vật cũng khiến người ta không biết nói gì. Em trai rõ ràng là nhà khoa học, không thua kém anh trai, nhưng vì tình cảm mà phản bội mọi người, thậm chí còn hại chết nhiều người như vậy. Đặc biệt là Sanada, từ đầu đến cuối che giấu sự thật, hoàn toàn không cần thiết. Ngược lại còn khiến cốt truyện trở nên lê thê. Hơn nữa đã xảy ra chuyện lớn như vậy mà chính phủ lại hoàn toàn không hay biết, chỉ cử mỗi nam chính đến, họ không nhận được tin tức gì sau đó, cũng không cử thêm người đến điều tra. Thật vô lý.